100 năm trước, tại Kinh Nguyên có lời đồn, tổ tiên nhà họ Liễu đi qua thác Thất Oan đã lỡ mồm nói con trai tốt hơn con gái. Con gái bị vứt bỏ là đáng đời. Kể từ đó, nam giới nhà họ Liễu sẽ ngủm trong bụng mẹ, nữ giới sẽ đột ngột phát bệnh vào năm 25 ra cơ quan sinh dục và yết hầu như đàn ông, mất khả năng sinh sản. Cách duy nhất phá bỏ lời nguyền là kết hôn với khí có thể chất phá xác. Tôi và em trai đều là khí vận tử. Kiếp trước Liễu Như Yên muốn gả cho em trai, nhưng bị tôi nhìn thấu sự thật liều mạng ngăn cản. Cuối cùng cô ta buộc phải gả cho tôi. Tân hôn em trai để lại thư tuyệt mệnh, rồi nhảy vách đá 44, tố cáo tôi cướp đi tình yêu. Bố mẹ mắng tôi độc ác. Liễu Như Yên cũng hận thấu xương tôi. Vào ngày cúng thất của em trai, cô ta treo tôi lên trực thăng thả diều. Trang Bích Phàm, người tôi muốn gả là Tôn Tử. Dù không có anh, nó cũng có thể cứu tôi. Mở mắt ra, tôi quay lại ngày nhà họ Liễu đến cửa cầu hôn khí vận tử. Lần này tôi muốn xem Trang Tôn Tử không còn vận khí thì cứu cô ta thế nào. Con muốn gả cho cậu ấy. Liễu Như Yên vừa nói, vừa nhìn tôi với ánh mắt căm hận và tôi lập tức hiểu ra cô ta cũng đã trọng sinh. Em trai giả vờ kinh ngạc, bố mẹ bọn họ, nhưng tôi lại nhếch mép cười khẩy. Nó rõ ràng đã qua lại với Liễu Như Yên từ lâu. Con giả vờ cái gì? Liễu Như Yên chán ghét nói. Trang Bích Phàm, đừng nói mấy lời vô nghĩa, chỉ có anh cưới tôi mới phá được lời nguyền nữa. Tôi sẽ không gả cho anh đâu. Anh cái đồ xấu xí bớt ảo tưởng đi. Bố mẹ cô ta quát mắng, nhưng Liễu Như Yên lại hét to hơn bố mẹ. Mấy lời nguyền đó chỉ là vô tri. Huống hồ đã 300 năm rồi. Con không tin nó thật sự ảnh hưởng được con. Bà Liễu tức giận vỗ vào lưng cô ta. Con biết cái gì? Đó là vì con gái nhà họ Liễu chúng ta đều gả cho khí vận nên mới bình an vô sự. Tuần sau là sinh nhật 25 tuổi của con rồi, không thể trì hoãn nữa. Đúng vậy Yên Yên, bố cũng là khí vận tử nên mới có thể ở rể nhà họ Liễu cưới mẹ con. Chúng ta khổ sở tìm kiếm hơn 20 năm, cuối cùng cũng tìm được khí vận tử có độ tuổi phù hợp cho con. Đừng bướng bỉnh nữa. Liễu Như Yên bướng bỉnh chỉ vào em trai tôi. Vậy con muốn gả cho cậu ấy cũng là khí vận tử. Dù sao con cũng không thể gả cho Trang Bích Phàm, cái đồ xấu xí đó. Nếu bố mẹ ép con gả cho anh ta, vậy con đi trước ngay bây giờ. Cô Liễu yên tâm đi, người tôi muốn cưới cũng không phải cô. Tôi cúi chào mọi người rồi rời đi. Tiếng xin lỗi của bố mẹ tôi vọng lại. Con trai lớn nhà chúng tôi từ nhỏ tính tình đã quái đản, ngoại hình cũng không ưa nhìn, mong mọi người thông cảm. Lòng tôi hơi nhói đau. Từ nhỏ bố mẹ chỉ vì em trai sinh sau tôi vài giây mà thiên vị nó. Mọi việc đều bắt tôi nhường nó. Lấy điện thoại ra, tôi trả lời tin nhắn từ 3 ngày trước. Được, tôi đồng ý cưới cô, nhưng có một điều kiện. Tôi đòi Liễu Như Yên lập tức cho người tung tin cô ta sẽ gả cho cậu hai nhà họ Trang. Hôn lễ định vào 1 tuần sau, đúng ngày sinh nhật 25 tuổi của cô ta. Đó cũng là ngày tôi cưới người phụ nữ kia. 2 ngày tiếp theo, người phụ nữ đó mỗi ngày đều cho người đón tôi vào thành phố. Chọn lễ phục. Tôi mệt đến mức muốn bỏ cuộc, nhưng cô ấy rất nghiêm túc. Anh là ân nhân cứu mạng của em, cũng là người chồng duy nhất đời này của em, cho nên hôn lễ nhất định phải tổ chức thật lớn, không thể để anh chịu thiệt thòi. Khi hôn lễ đếm ngược còn 3 ngày, cô ấy nói muốn tự mình bay ra nước ngoài, tìm một viên kim cương xứng đáng với tôi. Bích Phàm, ngày mai em sẽ cho người đến đón anh. Bộ lễ phục lần này anh chắc chắn sẽ hài lòng. Cô ấy ôm tôi một cái rồi quay người lên xe ra sân bay. Ngày hôm sau khi tôi thấy bộ lễ phục tôi đã kinh ngạc. Sau khi mặc nó lên, tôi cảm thấy cả căn phòng như bừng sáng, ngay cả khuôn mặt nhạt nhẽo tầm thường của tôi cũng trở nên đẹp trai hơn vài phần. Em thích bộ lễ phục trên người anh ta. Giọng nói quen thuộc truyền đến tai. Khoảnh khắc tôi quay người lại, tôi và Liễu Như Yên bốn mắt nhìn nhau. Trang Bích Phàm, sao anh lại ở đây? Biết chúng tôi đến chọn lễ phục cho Tôn Tử nên cố ý đến đây để làm chúng tôi ghê tởm mà. Mẹ, anh trai, không phải là anh ấy giận vì chúng ta không dẫn anh ấy đi đấy. Thằng nhóc này cả ngày không về nhà, hóa ra là đang âm mưu phá đám. Nghịch tử, mau cởi bộ lễ phục này ra cho em trai mày rồi cút về. Một chút độ lượng cũng không có, con tranh giành vợ với em trai, đúng là làm mất mặt nhà họ Trang. Con đã 23 tuổi rồi, con muốn đi đâu, làm gì cần phải có sự đồng ý của bố mẹ. Bộ lễ phục này là của con, không ai cướp được. Nghịch tử, mẹ tát tôi một cái, bố thì điên cuồng. Cởi nó ra cho em trai mày. Tôi muốn phản kháng, nhưng bị họ lột đến chỉ còn lại một chiếc quần mà em trai Trang Tôn Tử mặc bộ lễ phục đó đắc ý vô cùng. Tôi đã nói bộ lễ phục này là của tôi cố nén cơn tức giận, muốn đánh người. Lấy điện thoại ra, bố dần lấy điện thoại của tôi, cút về đóng cửa sám hối. 2 ngày nữa sau khi hôn lễ của em trai mày cử hành mới xong, được ra ngoài. Giữa tiếng hét giận dữ của tôi, Liễu Như Yên ra lệnh cho vệ sĩ nhét tôi vào xe. Cô ta ghé vào tai tôi cười khẩy. Trang Bích Phàm, ngày hôm đó của Nhiên anh đang lạt mềm buộc chặt. Anh xuất hiện ở đây không phải là muốn thu hút sự chú ý của tôi sao? Ngoan ngoãn đi, tôi hứa với anh, đêm tân hôn nửa đêm đầu tôi ngủ với em trai anh, nửa đêm sau tôi ở với anh. Nói rồi cô ta nhét một chiếc chìa khóa vào lòng bàn tay tôi. Nhổ nước bọt vào mặt cô ta. Loại túi rác nào mà chứa đựng giỏi thế? Cóc ghẻ mà đòi ăn thịt thiên nga, đừng có được voi đòi tiên. Ngoài tôi ra ai thèm cái đồ xấu xí như anh. Anh tự suy nghĩ kỹ đi. Nói xong cô ta ra lệnh cho người áp giải tôi về nhà. Tôi bị nhốt trong phòng của mình, tức đến nghiến răng. Còn 2 ngày nữa tôi đã không thể chờ đợi để xem Liễu Như Yên, con tiện nhân này biến thành cái dạng quỷ, không ra nam không ra nữ. Đến lúc đó em rằng nhà họ Liễu sẽ lập tức trút giận lên em trai và bố mẹ tôi. Phải nghĩ cách đoạn tuyệt quan hệ với họ. Nửa đêm tôi bắt đầu đập phá đồ đạc trong phòng, làm âm ĩ khiến mọi người không ngủ được, nhưng bố mẹ vẫn không chịu thả tôi ra. Hết cách tôi đành phải châm lửa. Trong lúc hỗn loạn tôi lấy được điện thoại, gọi cho người phụ nữ kia. Cô ấy không nói 2 lời lập tức cho người đón tôi đi. 2 ngày tiếp theo tôi ngủ rất ngon, dưỡng đủ tinh thần. Cuối cùng cũng đợi đến ngày cưới. Khi tôi mặc bộ lễ phục cao cấp đặt riêng đó, xuất hiện ở sảnh tiệc tầng 1. Bố mẹ và Trang Tôn Tử đều biến sắc. Liễu Như Yên ánh mắt lóe lên vẻ kinh ngạc, nhưng vẫn xa sầm mặt mắng tôi. Trang Bích Phàm, anh mặc thế này là đến cướp dâu à?
Đúng là vô liêm sỉ. Cô nghĩ nhiều rồi. Tôi cũng đến đây kết hôn. Tránh ra. Tôi muốn vào. Anh trai từ nhỏ đến lớn. Sao anh cứ thích tranh giành mọi thứ với em? Bộ lễ phục này em nhường anh cũng được. Nhưng Yên Yên em sẽ không nhường đâu. Trang Bích Phàm, mày điên rồi à? Bọn tao không đồng ý cho mày cướp vợ của em trai. Mày liền phóng hỏa muốn rước cả nhà. Hôm nay còn dám mặc thế này chạy đến cướp dâu. Tin bọn tao báo cảnh sát không? Hai người tự ý giam cầm tôi, hạn chế tự do cá nhân của tôi. Lẽ nào không cho phép tôi tự cứu? Tôi lạnh lùng phản bác, lại ăn thêm một cái tát của bố. Mày nhất định phải nói ra chuyện mất mặt này à? Bọn tao tại sao lại nhốt mày? Vì mày không biết xấu hổ. Theo đuổi vợ của em trai. Bố mẹ Liễu Như Yên vừa đến, nghe xong lời tố cáo của em trai và bố mẹ tôi. Hai người họ nhìn nhau. Nhưng một tuần trước khi chúng tôi đến cầu hôn, cậu ấy đúng là không nói muốn cưới Yên Yên. Bà Liễu, ông Liễu, vẫn là hai vị hiểu chuyện. Tôi đã nói rồi, đến cửa hàng lễ phục và đến đây hôm nay đều là trùng hợp. Vì người tôi sắp cưới đã chọn địa điểm tổ chức hôn lễ ở đây. Chỉ là ở tầng 2, tất cả mọi người có mặt đều lộ ra nụ cười chế giễu. Tầng 2 không phải trước giờ không mở cửa cho bên ngoài, chỉ dùng để tiếp đãi khách quý sao? Chưa từng thấy ai tổ chức hôn lễ ở tầng 2 cả. Trang Bích Phàm, không ngờ mày lại dối trá đến mức này. Kể từ hôm nay nhà họ Trang không có đứa con như mày. Nghe những lời này tôi cười mãn nguyện. Tốt, mong mọi người ở đây làm chứng giúp tôi. Vì tôi không muốn bị các người liên lụy. Vợ chồng họ Liễu sững sờ. Liên lụy gì? Tôi chỉ vào em trai. Nó căn bản không cứu được con gái hai vị đâu. Em trai tôi mặt trắng bệch, ánh mắt đầy uất ức. Anh trai, từ lúc chúng ta sinh ra đã có đại sư tính qua, nói chúng ta đều là khí vận tử. Anh lại vì muốn cướp hôn sự của em mà vu oan cho em. Trước mặt mọi người, Liễu Như Yên đau lòng ôm lấy nó, nhìn tôi với vẻ chán ghét. Trang Bích Phàm, anh từ bỏ ý định đó đi. Người chồng mà tôi nhận định cả đời này chỉ có tôn tử. Dù anh có mặt dày bám giết tôi cũng sẽ không gả cho anh. Cô vội vã tìm đường ngủm tôi còn có thể cản được à? Tôi chỉ thấy đáng buồn thay cho bố mẹ cô thôi. Nói xong tôi quay người định đi lại bị bà Liễu ngăn lại. Cậu Trang, những lời cậu vừa nói là thật sao? Nếu thật sự là như vậy, cậu có thể cưới con gái tôi không? Mẹ, con đã nói con sẽ không gả cho tên tiện nam này. Mẹ đừng cầu xin anh ta. Trang Bích Phàm, anh cất cái mưu mẹo và thủ đoạn đó của anh đi. Lần này tôi tuyệt đối sẽ không gả cho anh. Tiếng cô ta vừa dứt, ngoài cửa vang lên một giọng nữ thánh thót. Cũng không đến lượt cô gả. Bà Liễu trừng lớn mắt. Cô, Liễu Tâm Yên. Người phụ nữ mỉm cười. Lâu rồi không gặp. Chị gần đây sức khỏe vẫn tốt chứ? Bà Liễu kích động gật đầu. Tốt tốt. Qua cuộc trò chuyện của hai người, mọi người mới biết người phụ nữ trước mắt là con gái nuôi của bà ngoại Liễu Như Yên, sinh cùng ngày với cô ta. Nhưng xét về vai vế là dì út của cô ta. Nghe tin tôi muốn cưới dì út của cô ta, làm dượng út của cô ta. Liễu Như Yên hoàn toàn nổi điên. Cô ta kéo tôi sang một bên thì thầm. Trang Bích Phàm, anh không cần vì chọc tức tôi mà chọn cưới bà ta. Bà ta chỉ là người ngoài của nhà họ Liễu. Tôi mới là người thừa kế tương lai của nhà họ Liễu. Nếu anh đồng ý với điều kiện tôi nói lúc trước, tôi đảm bảo tối nay nửa đêm sau sẽ ở bên anh. Sau này cũng sẽ đối tốt với anh. Tôi ghê tởm hất tay cô ta ra. Như Yên, nào cô thông thẳng súng ruột ra hay sao? Mà nói ra được lời ghê tởm tiện không chịu được. Cút, đừng cản trở tôi kết hôn. Được, đợi ngày tôi ngồi lên vị trí gia chủ nhà họ Liễu, tôi sẽ khiến hai người các người chết không đẹp mắt. Tôi cười. Cô cứ qua được tối nay an toàn rồi hẵng nói. Xuất phát từ lòng đồng cảm với bà Liễu, tôi vẫn đưa ra lời khuyên cuối cùng bà Liễu. Bà vẫn còn trẻ, có thể cùng ông Liễu cân nhắc sinh thêm một đứa, hoặc nhận nuôi cũng được. Lần sau nhất định phải sáng mắt chọn con rể đấy. Anh trai anh không cần hết lần này đến lần khác. Ám chỉ họ là em không cứu được Yên Yên. Anh có dám cực không? Chỉ cần em giúp Yên Yên thuận lợi vượt qua 25 tuổi, anh phải quỳ xuống xin lỗi em và bố mẹ. Sau đó cút khỏi kinh thị. Được thôi, vậy để xem rốt cuộc là mày cứu được Liễu Như Yên hay là tao cứu được Liễu Tâm Nghiên. Nghi thức hôn lễ kết thúc, mọi người đều chọn ở lại khách sạn để chờ kết quả. Lúc Liễu Tâm Nghiên đám cưới trên người tôi, Trang tôn tử gửi tin nhắn thoại khiêu khích. Anh trai, bố mẹ vừa nói rồi, họ sẽ không nhận người con trai như anh nữa, sẽ để lại toàn bộ gia sản cho em. Yên Yên cũng hứa với em rồi, nói đợi cô ấy kế thừa vị trí gia chủ sẽ khiến anh và con mụ Liễu Tâm Nghiên ngủ không yên lành. Dù tối nay anh cứu được bà ta, tương lai cũng khó thoát một kiếp. Khuyên anh sớm chọn mộ cho mình đi. Ha ha ha. Vợ ơi, có người uy hiếp anh kìa. Làm sao đây? Liễu Tâm Nghiên vươn tay ôm lấy cổ tôi, giọng nói lời biếng quyến rũ. Đừng sợ, em sẽ xử lý từng đứa một. Nhưng bây giờ nên làm chuyện chính sự rồi. Thời khắc chuông đồng hồ điểm 0 giờ, Liễu Tâm Nghiên ôm tôi phát ra tiếng rên rỉ thỏa mãn. Cùng lúc đó cửa phòng bị gõ vang, giọng nói run rẩy và thô khàn của Liễu Như Yên truyền vào. Trang Bích Phàm, cầu xin anh cứu tôi. Ngoài hành lang chuyển đến một loạt tiếng hét thất thanh. Cô Liễu, cơ thể cô sao lại biến thành thế này? Cút, tất cả cút hết. Tôi không sao, tôi không sao. Chồng ơi, bây giờ em mới tin lời nguyền đó là thật. Cảm ơn anh đã cứu em. Không có gì, thật ra anh sớm đã tận mắt nhìn thấy lời nguyền đó rồi. Nhưng theo em biết, trăm năm nay nhà họ Liễu không có ai ứng nghiệm lời nguyền mà. Dòng suy nghĩ bị kéo về kiếp trước. Kiếp trước vốn dĩ tôi cũng không tin lời nguyền này. Mãi cho đến khi tôi chết đi, linh hồn sắp tiêu tán, nhìn thấy thi thể của Liễu Tâm Nghiên ngủm ở nước ngoài, tôi mới hiểu lời nguyền. Dù cô ấy là con gái nuôi của bà Liễu, nhưng vào khoảnh khắc nhập vào gia phải nhà họ Liễu cũng đã bị trúng lời nguyền. Lời nguyền này xưa nay không phải dựa trên quan hệ huyết thống. Tôi là khí vận tử, tự nhiên có thể thấy trong mơ những thứ người khác không thấy được. Tôi dùng một câu nói lướt qua những ký ức không mấy tốt đẹp vậy đó. Sao? Nhưng em chưa thấy. Chúng ta mau ra ngoài xem đi. Mở cửa phòng, hành lang đông nghẹt người. Liễu Như Yên quấn khăn tắm như một con thú điên. Chúng tôi còn chưa kịp nhìn thấy cô ta đã xông về phòng đóng sầm cửa lại. Trong phòng truyền ra tiếng mắng chửi của và cô tiếng kêu la của Trang tôn tử. Cái gì? Tên tiện nam nhà mày hại tao thành ra thế này. Con mặt mũi nói mình là khí vận tử. Tiếng bạt tai trói lọi và tiếng đập phá đồ đạc liên tục vang lên. Ai vợ ơi đừng đánh anh.
Anh cũng không biết tại sao lại thế này. Anh thật sự là khí vận tử mà. Xin em đừng đánh anh nữa. Vợ chồng họ Liễu chạy đến, nghe thấy động tĩnh trong phòng, sắc mặt lập tức thay đổi. Mọi người xin mời về cho. Chuyện tối nay mong mọi người đừng đồn thổi lung tung. Ân tình này nhà họ Liễu chúng tôi sẽ ghi nhớ. Ông Liễu sắc mặt tái mét, nhưng ai cũng biết lời ngầm của ông ta. Ai dám nói bậy thì đừng trách nhà họ Liễu chúng tôi vô tình báo thù. Chưa đầy 1 phút mọi người đã giải tán. Bà Liễu khóc lóc gõ cửa. Bên trong Liễu Như Yên lại gào lên: tôi bị tên tiện nam này hủy hoại rồi. Thế này thì làm sao ra ngoài nhìn người ta được nữa. Tôi muốn rớt nó. Tôi muốn rớt nó. Trang Tôn Tử chu lên còn to hơn. Ai cứu tôi với. Một tiếng động lớn vang lên. Tiếng của nó im bặt. Bà Liễu sợ xảy ra án mạng vội vàng trấn an. Con gái đừng sợ. Nhà họ Liễu chúng ta có rất nhiều tiền và tài nguyên. Chỉ cần con bình an, bố mẹ nhất định sẽ tìm cách cứu con. Liễu Như Yên cuối cùng cũng bật khóc nức nở. Mẹ, con có thể ổn không? Con sợ lắm. Được. Nhất định sẽ được, di ước của con nó không sao cả. Chúng ta nhất định sẽ cầu Bích Phàm cứu con. Tôi vội vàng lắc đầu. Tôi không có đồng ý nha. Tôi còn phải về ngủ với vợ tôi đây. Xin phép đi trước. Nói xong, tôi kéo Liễu Tâm Nghiên quay đầu chui về phòng cả đêm. Bất kể ai gõ cửa tôi cũng giả vờ không nghe thấy. Sáng sớm hôm sau khi tôi mở cửa phòng, liền thấy vợ chồng họ Liễu với đôi mắt thâm quầng đứng ngoài cửa. Thấy tôi, bà Liễu đứng dậy nắm chặt tay tôi. Bích Phàm, cầu xin cậu cứu con gái tôi có được không? Chúng tôi chỉ có một đứa con gái này. Nó bị hủy hoại, chúng tôi cũng không sống nổi. Tôi luôn cảm thấy tình yêu của bà ấy dành cho Liễu Như Yên thật cảm động. Vì vậy tôi không hất tay bà ấy ra. Liễu Như Yên, cô ta bây giờ thế nào rồi? Thấy tôi quan tâm, ông Liễu kích động liên tục cúi đầu cảm ơn tôi. Tối qua chúng tôi đưa nó về nhà rồi. Bác sĩ gia đình đã tiêm cho nó một mũi thuốc mê. Bây giờ chắc nó vẫn chưa tỉnh. Vậy tôi đến xem tình hình trước rồi nói sau. Tối qua chưa được thấy bộ dạng thê thảm của Liễu Như Yên. Tôi đương nhiên sẽ không bỏ qua. Vợ đi cùng anh. Liễu Tâm nghiêng cười, nắm lấy tay tôi đến biệt thự nhà họ Liễu. Tôi bất ngờ thấy bố mẹ đang quỳ ở cổng lớn. Hai người họ trông tiều tụy, khác hẳn với vẻ mặt vui mừng ăn mặc lộng lẫy của họ ngày hôm qua. Thấy tôi xuống xe, mắt họ sáng lên, vội vàng đứng dậy chạy đến trước mặt tôi. Con trai ngoan, con đến rồi. Con nói giúp bố mẹ vài lời tốt đẹp. Bố mẹ cũng không biết sự việc lại thành ra thế này. Ông Trang bà Trang, tôi nhớ hôm qua hai vị đã tuyên bố đoạn tuyệt quan hệ với tôi. Hai vị chỉ có một người con trai, đó chính là Trang Tôn Tử. Đừng nhắc đến cái thằng báo hại đó, nó lại vô dụng đến ngay cả cô Liễu cũng không cứu được. Con làm liên lụy đến chúng ta. Bố tôi cũng cười nịnh, bố mẹ chỉ có mình con là con trai ngoan thôi. Những lời của hai người khiến tôi cảm thấy buồn nôn. Kiếp trước họ vì Trang Tôn Tử mà đối xử với tôi như vậy, bây giờ lại vì muốn nịnh bợ tôi mà đối xử với nó. Cuối cùng cũng hiểu họ trước giờ chỉ yêu bản thân mình. Những kẻ ích kỷ như họ không xứng đáng làm bố mẹ của bất kỳ ai. Xin lỗi, tôi không có bố mẹ. Tôi không thèm nhìn họ lấy một cái. Nhấc chân bước vào cổng nhà họ Liễu. Vào trong phòng tôi thấy Trang Tôn Tử người đầy máu. Nó bị thương rất nặng nhưng vẫn cố gắng quỳ bên giường Liễu Như Yên. Liễu Như Yên tuy đang đắp chăn nhưng vẫn không che giấu được lông ngực phẳng lì và râu mọc đầy mặt cô ta bây giờ. Thật sự rất giống mấy người chuyển giới ở Thái. Tôi nhìn Trang Tôn Tử với ánh mắt chế nhạo. Ôi cha, em trai, vụ cá cược của chúng ta mày vẫn là thua rồi. Đôi mắt vốn đang đờ đẫn của Trang Tôn Tử lập tức bắn ra tia căm hận mãnh liệt. Chưa thua, bởi vì Liễu Tâm Nghiên, bà ta căn bản không phải người nhà họ Liễu. Sao có thể tính là em thua? Liễu Tâm Nghiên đứng cạnh tôi, tức giận nói, có phải anh liên kết với anh ta, thiết kế để tôi rơi vào bẫy không? Bố mẹ hai người nhất định đừng tin bọn họ. Bọn họ muốn nhà họ Liễu tuyệt tự để tự mình leo lên. Cầm miệng, không được gọi chúng tôi là bố mẹ. Hôm qua ở hôn lễ anh trai mày nói, mày không cứu được con gái tao. Tao vốn dĩ đã muốn hai đứa đổi lại rồi. Đều tại mày và bố mẹ. Tâm địa độc ác của mày cản trở, mới hại con gái tao biến thành thế này. Nhà họ Liễu chúng tôi không nhận được con rể báo hại như mày. Quỳ xuống cho tao. Lúc này Liễu Như Yên nằm trên giường từ từ tỉnh lại. Khoảnh khắc nhìn thấy tôi, trong mắt cô ta lóe lên tia hy vọng. Bích Phàm, anh đến cứu em à? Vâng, em tỉnh rồi. Anh nghĩ thông rồi, bất kể em biến thành thế nào, anh đều yêu em. Anh sẽ không rời xa em đâu. Liễu Như Yên không thèm để ý đến nó, khó khăn mở miệng với tôi. Bích Phàm, em biết sai rồi. Em và nó vẫn chưa đăng ký kết hôn. Cầu xin anh cứu em. Đợi em khỏe lại, em nhất định sẽ gả cho anh, để anh làm nam chủ nhân của nhà họ Liễu. Liễu Tâm Nghiên mặt lạnh lùng ôm lấy eo tôi. Cháu gái, dì út của cháu vẫn còn ở đây đấy. Cháu lại dám quyến rũ dượng út của mình. Bà Liễu cắn răng cúi đầu thật sâu với cô ấy. Tâm Nghiên, cả đời này chị chưa từng cầu xin ai. Coi như chị cầu xin em ly hôn với Bích Phàm, để cậu ấy cưới Yên Yên được không? Chỉ cần cậu ấy cứu Yên Yên, chị đảm bảo sau này tuyệt đối không gây khó dễ cho em. Vị trí gia chủ nhà họ Liễu cũng có thể nhường cho em. Không thể nào, chồng của tôi sao có thể nhường cho người khác? Huống hồ tôi đã thề rồi, cả đời này chỉ yêu một mình anh ấy. Liễu Như Yên nhìn tôi với ánh mắt xin ơn. Bích Phàm, em muốn nói riêng với anh vài câu. Tôi gật đầu với Liễu Tâm Nghiên. Cô ấy không tình nguyện đi theo họ ra ngoài. Khi trong phòng chỉ còn lại hai chúng tôi, Liễu Như Yên nước mắt lưng tròng lên tiếng. Xin lỗi, em rất hối hận. Kiếp trước anh bất chấp tất cả cứu em. Em lại đối xử với anh như vậy. Em thật không phải con người. Bích Phàm, hôm nay anh có thể đến đây, chứng tỏ anh bằng lòng cứu em, đúng không? Tôi bật cười nhìn cô ta. Cô dựa vào đâu mà nghĩ tôi sẽ mềm lòng với người phụ nữ đã hãm hại tôi? Cô ta lập tức vui mừng khôn xiết. Trang Bích Phàm, quả nhiên anh cũng trọng sinh. Anh sẽ không để chết mà không cứu đúng không? Dù sao kiếp trước chúng ta cũng từng là vợ chồng. Liễu Như Yên, dù tôi muốn cứu cô, bây giờ cũng là lực bất tòng tâm rồi. Bà Liễu và mọi người bên ngoài vội vã bước vào. Lời này có ý gì? Nhìn nó là biết, khí vận tử chúng tôi không thể quan hệ bừa bãi. Nếu vi phạm tổ huấn sẽ bị phản phệ.
Vốn dĩ tôi cũng không chắc chắn, nhưng từ khi có ký ức, tôi đã có thể thấy hào quang vận khí dồi dào lưu truyền trên người. Trang tôn tử màu vàng rất sáng, nhưng từ sau lễ trưởng thành 18 tuổi, nó qua đêm không về. Tôi phát hiện màu sắc vận khí trên người nó đã tối đi rất nhiều. Sau đó nó lại giấu bố mẹ qua lại với rất nhiều bạn gái. Vận khí trên người ngày càng mỏng, cho đến khi ở bên cô, hào quang vận khí trên người nó hoàn toàn biến mất. Cho nên tôi mới nói nó không cứu được Liễu Như Yên. Tất cả mọi người đều kinh ngạc. Liễu Như Yên càng không thể tin nổi. Trang tôn tử, anh không phải nói với em là lần đầu sao? Anh lừa em. Trang tôn tử tê liệt ngã xuống đất. Không thể nào. Sao có thể? Vốn dĩ tôi cũng thấy không thể nào. Nhưng chắc mày còn nhớ, anh em mình lúc nhỏ vốn dĩ trông giống hệt nhau. Cùng với những năm tháng, mày liên tục lên giường với đám phụ nữ kia, hấp thụ vận khí của họ, trở nên ngày càng đẹp trai. Nhưng dù vậy, vận khí của những người bình thường đó cũng chỉ có thể đảm bảo dung mạo mày ngày càng đẹp hơn. Vận khí vốn có của mày sẽ không quay lại được. Trang tôn tử, lẽ nào mày không phát hiện những người phụ nữ từng lên giường đều sẽ gặp xui xẻo vì đủ loại chuyện sao? Bà Liễu bừng tỉnh. Ý của cậu là vì nó quan hệ bừa bãi, nên những người phụ nữ từng lên giường với nó đều sẽ gặp xui xẻo. Tôi gật đầu. Cho nên Liễu Như Yên biến thành thế này chỉ là bắt đầu, sau này sẽ còn tiếp tục xui xẻo. Nói dối, em không tin. Vợ anh thật sự không nghĩ sẽ hại em. Trang tôn tử hoàn toàn sụp đổ, định lao về phía Liễu Như Yên, bị ông Liễu kéo lại. Cút, tránh xa nhà họ Liễu chúng tao ra, nếu không tao không cho mày thấy mặt trời ngày mai. Nó bị vệ sĩ lôi ra ngoài, cùng với bố mẹ tôi đang quỳ ngoài cổng lớn, đều bị đuổi đi. Bà Liễu khóc đến gần như mất đi. Bích Phàm, cầu xin cậu cứu con gái tôi đi, chắc chắn có cách nào đó để nó hồi phục lại dáng vẻ ban đầu. Bà Liễu, tôi thật sự rất ghen tị với Liễu Như Yên, vì có một người mẹ yêu thương cô ta như bà. Nể mặt bà, tôi sẽ nói ra cách duy nhất. Nếu cô Liễu không thành tâm, thần tiên cũng khó cứu. Bà Liễu kích động gật đầu. Cậu nói đi, chúng tôi chắc chắn 1000% thành tâm. Chỉ cần cứu được con gái tôi, cậu chính là đại ân nhân của nhà họ Liễu chúng tôi. 300 năm trước, tổ tiên nhà họ Liễu vì mạo phạm thác Thất Đoan ở là người chết, nên đời đời mới phải chịu lời nguyền. Chỉ cần Liễu Như Yên tự mình quỳ trong thác Thất Đoan đó, thành tâm sám hối 3 ngày 3 đêm, là có thể nhận được cơ hội nửa năm. Trong nửa năm này tìm một khí vận tử khác kết hôn, là có thể xóa bỏ lời nguyền trên người. Vợ chồng họ Liễu mừng rỡ khôn xiết. Chúng ta đi ngay bây giờ. Liễu Như Yên lại gào lên với bóng lưng Trang Bích Phàm. Anh bắt tôi đường đường là đại tiểu thư phải đi quỳ lại đám thần đồng đó. Anh rõ ràng là cố ý muốn hại ngủm tôi. Nếu ban đầu anh kiên quyết đòi cưới tôi đã không biến thành thế này. Tôi quay đầu lại nhếch mép cười khẩy. Liễu Như Yên, tôi có độc ác cũng không bằng cô. Treo tôi lên trời cao vạn trượng rồi cho rơi thành đống thịt nát. Cô ta sững sờ rồi vành mắt đỏ lên. Cho nên đây là anh đang báo thù tôi. Tôi không thèm để ý đến kéo cô Liễu ta. Tâm Nhiên sải bước rời đi. Nghe tin Liễu Như Yên vẫn còn cứu được, bố mẹ tôi kéo Trang tôn tử đuổi theo đến làng người chết. Vợ chồng họ Liễu ngăn cản không cho họ vào. Mấy người họ đành phải quỳ bên ngoài tháp. Một ngày một đêm sau, bố mẹ tôi quỳ không nổi, lấy cớ đi chùa thắp hương cầu phúc cho Liễu Như Yên. Vợ chồng họ Liễu cũng vì nhờ người tìm được khí vận tử mới mà lập tức đến nhà bái phỏng. Chỉ còn lại một mình Trang tôn tử quỳ trước tháp. Nó sợ hãi vô cùng, lần mò vào trong tháp thất oan tìm Liễu Như Yên. Vợ ơi, anh đến ở với em đây. Liễu Như Yên ban đầu không muốn để ý đến nhưng một ngày một đêm sám hối không khiến cô ta khô cả cổ. Anh đi tìm cho tôi ít nước và đồ ăn đến Trang đây. Trang tôn tử lại lầm bầm một bên. Họ lái xe đi hết rồi, không để lại nước và đồ ăn. Liễu Như Yên lập tức tức giận bùng lên định phát hỏa, nhưng lại nghĩ đến lời tôi nói, cô ta đành phải tiếp tục sám hối. Trong cơn tức giận, cô ta lại nhớ đến kiếp trước. Trang tôn tử trăng hoa lăng nhăng như lời tôi nói, căn bản không thể nào vì mình mà ngủ. Vậy tại sao nó lại để lại thư tuyệt mệnh tố cáo tôi? Lẽ nào nó cố ý? Liễu Như Yên càng nghĩ càng thấy không đúng. Tôi có chuyện muốn hỏi anh. Nếu tôi gả cho anh trai anh, không gả cho anh sẽ thế nào? Còn thế nào nữa? Nếu thật sự như vậy, anh cũng sẽ không bị em đánh thành ra thế này. Còn phải ở cái nơi quỷ quái này quỳ cùng em. Nói thôi. Nó liếc nhìn ngực Liễu Như Yên với vẻ chán ghét. Em cũng sẽ không biến thành thế này. Chúng ta đều sẽ không khổ sở thế này. Những lời của nó càng khiến Liễu Như Yên khẳng định suy đoán của mình. Cho nên nếu tôi không gả cho anh, gả cho Trang Bích Phàm, anh cũng sẽ không đau lòng lắm, sẽ không ngủm. Không đâu, bố mẹ yêu anh như vậy, sao anh nỡ bỏ họ lại mà đi ngủm chứ? Trang tôn tử, đồ tiện nam nhà mày. Cô ta vươn tay bóp cổ nó thật mạnh, như thể trút hết mọi bất hạnh lên đầu nó, như thể làm vậy là có thể giải tỏa mọi thứ. Vợ ơi, em làm gì vậy? Mau buông anh ra. Trang tôn tử bị cô ta bóp đến nước mắt chảy ròng, mặt đỏ bừng. Cuối cùng ngay trước giây phút nó sắp tắt thở, Liễu Như Yên buông tay ra. Cứ thế này mà ngỏm đã quá hời cho mày rồi. Cô ta quỳ lại ngay ngắn bắt đầu sám hối. Vợ chồng họ Liễu đến sáng hôm sau mới quay về. Vào trong tháp, họ phát hiện Liễu Như Yên đã không trụ nổi, ngất xỉu dưới đất. Bên cạnh là Trang tôn tử đang nằm sút cao. Đưa cả hai đến bệnh viện. Bà Liễu gọi điện cho tôi. Bà ấy giải thích tình hình, tỏ ra rất tự trách, nói không ngờ chỉ một đêm mà sự việc lại thành ra thế này. Hy vọng tôi có thể đến bệnh viện xem sao. Tôi kéo Liễu Tâm Nghiên đến bệnh viện, nhìn tình hình của Liễu Như Yên rồi lắc đầu. Sự hối cải của cô ta không thành tâm nên mới ngất xỉu như vậy. Em rằng dù tái hôn cũng không thể phục hồi được nữa, chỉ có thể cân nhắc phẫu thuật, cắt bỏ và tái tạo lại các bộ phận bất thường. Có thể thử đến Thái Lan. Điều này cũng có nghĩa là cô ta sẽ không thể mang thai đứa con của mình. Bà Liễu suýt nữa ngất đi. Lẽ nào nhà họ Liễu chúng ta thật sự phải tuyệt tự sao? Lúc này Trang tôn tử xuất hiện ở cửa với vẻ mặt đắc ý. Không đâu bố mẹ, bác sĩ nói yên nhiên cô ấy đã mang thai rồi, là con của chúng ta. Bà Liễu và ông Liễu kinh ngạc. Rõ ràng hai đứa mới kết hôn vài ngày, sao có thể nhanh như vậy? Trang tôn tử đắc ý kể ra chuyện nó và Liễu Như Yên đã qua lại từ nửa năm trước.
Trong phút chốc vợ chồng họ Liễu nhìn nhau sững sờ. Liễu Như Yên tỉnh lại nghe nói tình trạng của mình chỉ có thể cải thiện bằng phẫu thuật, tức đến suýt ngất đi lần nữa. Nhưng nghe tin mình mang thai con của Trang Tôn Tử, cô ta lại có chút may mắn và vui mừng. Ngay cả bố mẹ tôi sau khi nghe chuyện này cũng vui vẻ chạy đến bệnh viện, nắm lấy tay Trang Tôn Tử khen không ngớt. Con trai ngoan vẫn là con có bản lĩnh. Trang Tôn Tử cũng không thèm tính toán chuyện lấy họ thân mật như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Các người chắc chắn thế à? Rằng Liễu Như Yên có thể sinh hạ đứa bé này. Vợ chồng họ Liễu lập tức đờ người ra. Trang Tôn Tử lại ôm mặt đầy vết thương khóc lóc. Anh trai, em biết anh vẫn luôn hận em cướp mất Yên Yên, nhưng bây giờ chúng em đã bị trừng phạt rồi. Cầu xin anh tha cho chúng em đi được không? Đứa bé này là hy vọng duy nhất của chúng em. Cầu xin anh đừng hủy hoại nó. Như Yên tức giận trên giường bệnh suýt nữa thì báo cảnh sát. Trang Bích Phàm, anh đừng nói bậy. Đứa bé này là hy vọng duy nhất của tôi. Tôi nhất định có thể sinh nó ra bình an. Vậy sao? Cô tự tin thế à? Lời nói của tôi lập tức khiến vợ chồng họ Liễu bừng tỉnh. Cô cứ dưỡng thai cho tốt. 3 tháng nữa đi làm xét nghiệm chọc ối. Nếu là con gái chắc chắn có thể sinh ra. Nhưng nếu là con trai, ánh mắt đe dọa của ông Liễu chằm chằm vào bố mẹ tôi và Trang Tôn Tử. Trang Tôn Tử mặt trắng bệch nhưng vẫn cứng miệng. Chắc chắn là con gái. Cứ chờ xem. Tôi cười nhạt kéo Liễu Tâm Nhiên rời đi. Tôi và cô ấy ra nước ngoài hưởng tuần trăng mật. Khi về nước, tôi nghe được một tin tức nằm trong dự đoán, nhưng cũng ngoài dự kiến. Hóa ra hôm qua vừa đủ 3 tháng, vợ chồng họ Liễu đã vội kéo Liễu Như Yên đi xét nghiệm giới tính thai nhi. Kết quả cho thấy đứa bé của Nhiên là con trai. Tôi sớm đã đoán được cô ta bị Trang Tôn Tử lây nhiễm vận xui. Sao có thể mang thai con gái? Vợ chồng họ Liễu tức giận lập tức ra lệnh cho người đánh Trang Tôn Tử, thiếu chít, con biến nó thành thái giám. Nghe tin Liễu Như Yên mang thai con trai và có dấu hiệu sảy thai, bố mẹ tôi lập tức tuyên bố đoạn tuyệt quan hệ với Trang Tôn Tử. Trang Tôn Tử tuyệt vọng giả vờ đáng thương, cầu xin bố mẹ ở lại chăm sóc nó dưỡng thương xong. Bố mẹ tôi cuối cùng vẫn thiên vị nó nên đã đồng ý. Trang Tôn Tử ngay tối đó đã bỏ thuốc vào đồ ăn. Sau khi đứa bé bị sảy, cô ta không chịu nổi cú đả kích đã hoàn toàn hóa điên. Vợ chồng họ Liễu hết đành phải mang Liễu Như Yên điên dại ra nước ngoài chữa trị. Trước khi đi, bà Liễu gọi điện cho Liễu Tâm Nghiên, hy vọng Liễu Tâm Nghiên có thể tiếp sản nghiệp của nhà họ Liễu ở trong nước. Dù sao người thừa kế tương lai của họ Liễu thật sự chỉ có thể là tôi. Hôn lên má Liễu Tâm Nghiên một cái. Cô ấy cắn nhẹ vào môi tôi nói: "Chồng ơi, em phát hiện anh giống Trang Tôn Tử, càng ngày càng đẹp trai. Không phải là anh hút vận khí của em đấy chứ?" Vớ vẩn. Tình huống của chúng ta gọi là nuôi dưỡng chứ. Khi em phản bội anh mới bị anh hút cạn vận khí, trở nên xui xẻo như Liễu Như Yên. Liễu Tâm Nghiên lộ ra vẻ mặt kinh hãi. "Không đâu, chồng ơi, em thề cả đời này chỉ yêu một mình anh."